Đây là hình ảnh của các sư thầy người Thái Lan. Lối sống của họ tập trung nhiều vào thiền định, ăn chay, nhịn ăn từ trưa cho đến sáng ngày hôm sau, đi bộ hàng ngày, giữ cho mình một lối sống yên bình và khỏe mạnh. Và bằng một cách nào đó, 48% trong số họ mắc béo phì. Nghiên cứu chỉ ra rằng là có đến gần một nửa số nhà sư bị mắc béo phì, 42% mắc các bệnh liên quan đến mỡ máu, 23% cao huyết áp và hơn 10% là tiểu đường. Một vài nhà sư mắc nhiều biến chứng đến nỗi mà họ phải cắt cả chân và không thể đi được, và đa số họ không để ý đến tình trạng béo phì của mình. Nhưng tại sao những nhà sư này sống lành mạnh đến như thế, tại là nhóm có tỷ lệ béo phì cao nhất? Khi những nhà nghiên cứu quan sát thì họ nhận ra rằng số calories nạp vào từ thức ăn của những nhà sư này còn thấp hơn cả mức trung bình của xã hội. Và khi tìm ra điều này, họ đã bất ngờ. Không phải thức ăn làm cho họ béo, mà là đồ uống. Các sư thầy bị cấm ăn sau giờ trưa, và nhiều người sau đó uống nước ngọt để bổ sung năng lượng. Trong Phật giáo, họ gọi panna để chỉ loại đồ uống được phép cho nhà sư uống sau buổi trưa. Nhưng ngày nay, loại đồ uống mà các nhà sư tiêu thụ đó là nước ngọt và soda. Đồ uống có ga có mặt vào thế kỷ 17 nhằm bắt chước loại nước ngọt sủi bọt tự nhiên và các loại nước suối nổi tiếng vào thời đó. Công dụng mà họ quan tâm hàng đầu đó là tác dụng chữa bệnh của chúng. Điển hình là John Pemberton, người sáng lập ra công ty Coca-Cola. Ban đầu, loại đồ uống này chủ yếu có tác dụng chống đau đầu và mệt mỏi, được chiết xuất từ cây cola và được trồng nhiều ở Nam Mỹ. Ông là một dược sĩ giỏi. Những năm tháng sau đó đánh dấu sự phát triển đỉnh cao của ngành nước giải khát trên toàn cầu, và sự phát triển đó sẽ khó có thể dừng lại trong tương lai. Mặc cho đã có những sự kiện dấy lên những trở ngại về nước giải khát đối với sức khỏe của con người. There's nothing like ice cold Coca-Cola. Khi nhắc tới nước ngọt thì chúng ta nghĩ ngay tới hình ảnh của những người trẻ đang enjoy cuộc sống, đang tận hưởng party ở bãi biển, hay là cảnh chúng ta sum họp gia đình vào những ngày Tết, và những công ty nước ngọt họ hiểu rõ điều đấy. Nhưng đằng sau những quảng cáo thành công như thế có một vấn đề. Ngọt có ga không những không bổ dưỡng mà ngược lại nó còn gây hại cho sức khỏe, là một trong những thủ phạm gây bệnh béo phì, tiểu đường và tim mạch. Vấn đề đầu tiên đối với nước ngọt là nó ở dạng lỏng, khác với cả ở dạng rắn. Có một nghiên cứu được thực hiện như sau. Có hai nhóm. Nhóm đầu tiên ăn kẹo, nhóm thứ hai uống nước ngọt. Cho là họ ăn và uống một lượng kilocalo bằng nhau. Và kết quả cho thấy những người nào ăn kẹo vào bữa phụ thì đến bữa chính họ sẽ ăn ít lại. Còn những người nào uống nước ngọt vào bữa phụ thì đến bữa chính họ sẽ ăn nhiều hơn. Và đấy là lý do tại sao bạn tăng cân. Cơ thể con người có cơ chế no để giúp bạn cân bằng lượng năng lượng nạp vào và năng lượng tiêu thụ. Nhưng khi bạn uống nước ngọt, cơ chế này không hoạt động, và đấy lý do tại sao nhiều người trên thế giới bị tăng cân mà không hề hay biết. Và vấn đề thứ hai đối với nước ngọt đó là chúng chứa rất nhiều đường. Đường là một chất làm cho đồ ăn có cảm giác ngọt. Các loại đường nói chung được chia thành hai loại đường đơn, đó là đường glucose và đường fructose. Dễ hiểu nhất là đường trắng bạn ăn hàng ngày có chứa một nửa glucose và một nửa fructose. Trong nước ngọt có chứa nhiều hơn fructose, và đây là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng béo phì đối với nhiều người trên thế giới. Đường fructose có nhiều ở trong trái cây và nó có rất nhiều ở trong đường thực phẩm và ở trong nước ngọt. Glucose sau khi được ăn hay uống thì sẽ được hấp thụ vào máu trực tiếp, còn fructose muốn được hấp thụ vào máu thì phải chuyển thành glucose qua gan, và đây là nơi vấn đề xảy ra. Gan là nơi có nhiệm vụ chuyển hóa fructose thành glucose, và khi bạn uống một lượng nước ngọt rất nhiều như thế thì gan bị quá tải, và khi nó bị quá tải nó chuyển lượng fructose này thành mỡ, và đấy là lý do vì sao lượng mỡ của bạn tăng lên đáng kể. Fructose khi vào cơ thể cũng làm giảm chuyển hóa, tức là lượng năng lượng tiêu thụ của bạn cũng giảm đi so với một người bình thường. Chỉ số BMI là một chỉ số để đánh giá lượng năng lượng cơ thể tiêu thụ lúc nghỉ cho những hoạt động như là thở, hô hấp, vận chuyển máu trong cơ thể. Và khi bạn tiêu thụ nhiều fructose thì lượng năng lượng này giảm đi, năng lượng đầu ra của bạn sẽ giảm,
so với lượng năng lượng của bạn nạp vào, và điều đó là bạn ta cần. Và vấn đề cuối cùng đối với fructose đó là chúng làm tăng một hiện tượng gọi là hiện tượng đề kháng insulin. Hiện tượng đề kháng insulin là một hiện tượng insulin hoạt động không hiệu quả, dẫn đến một tình trạng gọi là đái tháo đường. Và đấy là lý do vì sao các bạn thấy những người uống nước ngọt nhiều thì thường hay bị tiểu đường. Và rõ ràng là nước ngọt có rất nhiều tác dụng bất lợi cho cơ thể của chúng ta. Câu hỏi đặt ra là uống nước ngọt bao nhiêu thì là thừa? Nếu bạn đang uống 1 ly nước ngọt hàng ngày thì khả năng cao trong tương lai là bạn sẽ gặp các vấn đề về béo phì và đái tháo đường. Mình không có một lời khuyên nào để nói rằng uống bao nhiêu nước ngọt là vừa đủ. Mình chỉ muốn nói một điều rằng là hãy hạn chế việc uống nước ngọt nhiều nhất có thể. Và nếu như bạn còn trẻ, hãy ưu tiên cho sức khỏe của bạn ngay bây giờ. Mình chúc bạn có một sức khỏe tốt và đạt được nhiều thành công trong cuộc sống. Cảm ơn. Hi, chào tất cả mọi người. Mình là Kylie. Đây là những video đầu tiên của mình và mình hy vọng các bạn vui khi xem nó. Nếu các bạn quan tâm về sức khỏe và muốn biết thêm những thông tin từ những nghiên cứu mới nhất ở trên thế giới, hãy like và subscribe trang của mình nhé. Mình sẽ quay lại.